Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Tử Dương đã bắt đầu quá trình hồi sinh cho Bạch Liên Tuyết. Trong khoảng thời gian này, Linh Giao cũng cố gắng hết sức để hỗ trợ hắn. Dù người của Thiên Kiếm Thánh Địa tới gây rối, cô gái này vẫn liều mình xông lên để bảo vệ hắn. Không thể không nói, nàng bây giờ đã là một thành viên của Thiên Lam Tông. Ngay từ khi quá trình hồi sinh nghịch thiên bắt đầu, nàng và Bạch Liên Tuyết đã có tương liên. Vì vậy lúc này đây, Linh Giao thật sự mong rằng cô gái kia có thể sống lại. Hai tên giao hỏa của Thiên Kiếm Thánh Địa kia tuyệt đối không có ý định muốn dừng lại, bởi chúng cho rằng Tử Dương đang hấp thu pháp bảo để củng cố sức mạnh. Chính vì vậy, khi thấy Linh Giao bị thương cũng chẳng thèm quan tâm đến nàng. Lúc này, Tử Dương dù đang thi pháp nhưng hắn vẫn cảm nhận được mọi thứ xung quanh. Chứng kiến Linh Giao vì hộ pháp cho mình mà liều mạng như vậy, hắn vô cùng cảm động. Cũng vì thế, hắn cũng liều một phen bất chấp tẩu hỏa nhập ma phóng ra một đạo linh quang về phía cô. Lúc này đây, Linh Giao đang cố gắng gượng dậy thì bỗng chốc cảm thấy thân thể như được chữa trị, cả người bất giác cảm thấy thần thanh khí sảng. Đồng thời, một loạt thanh âm trầm thấp cũng truyền vào bộ não của nàng. Linh Giao được mệnh danh là kiếm si, cho nên về mặt cảm ngộ, nàng vô cùng xuất sắc. Không thể nghi ngờ gì nữa, thứ mà Tử Dương vừa truyền cho nàng chính là bản đầy đủ của thiên kiếm, chứ không phải chỉ là kiếm bí đơn thuần mà Thiên Kiếm Thánh Địa đã dạy nàng. Linh Giao lần nữa vùng lên, thân hình vỡ động đã đứng trước mặt Tử Dương, ngăn cản lại một đòn mà hai tên kia vừa phóng đến. Lúc này, đến cả chính nàng cũng phải ngạc nhiên về hiệu quả của một kích này. Kiếm quang trong tay vừa động tạo ra vô số quang ảnh, kiếm khí xoay quanh trước mặt nàng. Một đường phóng ra lại đem theo khí thế ngút trời như hủy thiên diệt địa, đã khiến hai tên giao hỏa cấp bậc đỉnh phong động thiên trực tiếp mất mạng. Rất nhanh tin tức đã chuyển đến tai Thiên Kiếm Thánh Địa. Lục trưởng lão biết Tử Dương có trong tay Thâm Hải Lam Tâm, liền kích động những người khác cướp lấy. Lúc này, trong huyệt động tu luyện của Thập Đại Kiếm Tiên, tất cả đã bùng lên khí nóng. Có độc cô kiếm tiên khởi xướng, những người khác cũng đồng tình theo. Đại trưởng lão tựa hồ đã mất đi lý trí, ái đồ của mình không hiểu sao bị Tử Dương bắt cóc làm phản đồ, một ngụm ác khí này hắn thật sự không thể nhịn được. Đối địch với Tử Dương là chuyện hắn nhất định phải làm, bởi vậy liền lớn tiếng ra lệnh. Người đâu, phái ra kiếm đoàn 100 người, lập tức xuất binh đánh Thiên Lam Tông, ta muốn nhìn xem một mình Tử Dương hắn rốt cuộc có thể làm ra bao nhiêu sóng gió. Trở về với Tử Dương, hắn đã hoàn tất quá trình khôi phục lại thân thể cho Bạch Liên Tuyết, chỉ chờ nàng tỉnh lại mà thôi. Trong khi đó, Linh Giao dưới sự chỉ điểm của Tử Dương đã đem thiên kiếm thông hiểu hoàn toàn. Hiện giờ, trình độ phương diện kiếm thuật của Linh Giao quả thực là đã vượt qua các cường giả đỉnh cấp trong Thiên Kiếm Thánh Địa. Chỉ tính riêng cảnh giới kiếm thuật, cho dù là thập lão cũng không nhất định có thể có được bản lĩnh như Linh Giao, nếu có kém cũng chỉ là tu vi cảnh giới mà thôi. Mấy ngày nay, Tử Dương lại không có chuyện gì khác để làm, cả ngày cứ như vậy không nhúc nhích canh giữ bên trong kết giới phong ấn, chờ Bạch Liên Tuyết tỉnh lại. Linh Giao rốt cục cũng nhịn không được mà mở miệng. Ta nói này, nếu nàng cứ thế ở đây ngủ say vạn năm, ngươi cũng vẫn canh giữ ở chỗ này như thế sao? Rất nhanh sau đó, nàng đã nhận được câu trả lời. Chuyện Tử Dương ta muốn làm, chưa bao giờ có chuyện nào không thành công. Nếu ta đã nói có thể làm cho nàng sống lại, thì nhất định là có thể. Linh Giao bất đắc dĩ thở dài, xem ra là đã tính toán rời đi trước. Nàng cúi đầu nói, vậy ngươi ở chỗ này bồi nàng ấy đi, ta cũng không có ý định tiếp tục ở đây với ngươi nữa. Dù sao ta và nàng cũng không có liên quan. Tử Dương cười khẽ ngẩng đầu, ý vị thâm trường nhìn Linh Giao một cái rồi lên tiếng. Nếu như ngươi thật sự cho rằng như vậy, 5 ngày trước, kiếm trong tay ngươi hẳn là nên nhắm về phía ta, chứ không phải đồng môn của ngươi. Khi ngươi đem huyết mạch dốc vào bên trong liên hoa, đã định trước ngươi cùng Liên Tuyết, cùng ta sẽ có một mối liên hệ không thể cắt đứt. Bây giờ muốn đi, ngươi định đi đâu? Trở về thánh địa để tạ lỗi ư? Một câu của Tử Dương hoàn toàn làm xáo trộn kế hoạch vốn đã định ra trong đầu Linh Giao. Nàng vừa mới cố gắng lấy hết dũng khí để trở về thánh địa phục mệnh thì bị một chậu nước lạnh dội lên đầu. Đúng lúc này, bác hoàng tử bất ngờ xuất hiện, hắn báo tin Thiên Kiếm Thánh Địa đang chuẩn bị tiến đánh Thiên Lam Tông cho Tử Dương. Sau khi nghe xong, Tử Dương vô cùng tức giận, hắn khẽ gần giọng, người của Thiên Kiếm Thánh Địa quả thật là rất có gan. Lúc trước ta vốn dĩ không muốn khoa trương, nhưng hôm nay nếu không cho thánh địa này nhìn thấy một chút lợi hại, bọn họ thật đúng là sẽ cho rằng Thiên Lam Tông chúng ta dễ bắt nạt. Tử Dương nói xong, trong nháy mắt đó, búng tay dẫn động vô số linh lực của thiên địa trong một phương này tỏa ra sát ý ngập trời. Đến đây thì cũng hết tập 45 luyện khí 10 vạn năm. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.